chào các bạn quay lại với kênh của Điện Thoại Số nha. Hôm nay mình sẽ làm cái clip thay mặt lưng con Xiaomi Redmi Note 9 Pro nha các bạn. Trước mặt mình là cái con Redmi Note 9 Pro nha các bạn. Cái này tình trạng nó vỡ lưng cắn bên đây nha các bạn. Đây các bạn, trước khi mình thay mặt lưng thì mình giới thiệu những cái mặt lưng bên mình hiện có nha các bạn. Đây bên mình hiện có 3 màu nha các bạn, màu đen, màu xanh và màu nhám nha các bạn. Bây giờ khách sẽ thay đổi qua màu này xài nha các bạn. Mặt lưng bên mình là mặt lưng zin nha các bạn. Nó ngoài mình nhận thay ra mình có bán mang về cho các bạn nào ở xa, các bạn mua về các bạn tự thay cũng được, các bạn xem video các bạn tự thay ở nhà cũng được nha các bạn. Còn các bạn nào mà thấy khó quá thì các bạn hãy mua về ra cửa hàng nhờ kỹ thuật thay cũng được. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo cái mặt lưng này ra nha các bạn. Bữa là đọc cái điện thoại 09 rồi tâm rồi ở đó sẽ được theo được. Bữa là ba đi báo điện thoại nó mở cái điện nước gì chú ý xong rồi gọi lại rồi nó cũng nghe không thấy rồi. Rồi còn nghe bữa đó đó. Đây các bạn, mình đã tháo được mặt lưng ra nha các bạn. Sau khi mình tháo mặt lưng ra thì mình sẽ vệ sinh cái phần keo nó còn sót lại trên cái sườn các bạn. Vệ sinh sạch sẽ mình dán nó mới khít mới đẹp nha các bạn.
mình vệ sinh sạch sẽ nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lột keo trên cái mặt lưng, mình nộp vô nó hoàn thành rồi. Lưng này bên mình nhận thay tầm khoảng 30 phút nha các bạn. Đó, sau khi mình nạp cái lưng vô, mình sẽ vuốt cho keo nó dính lại các bạn. Các bạn, giờ là mình đã hoàn thành nha các bạn. Đó, mặt lưng sau khi mình thay là khép đẹp nha các bạn. Đó. Đó, vừa rồi mình đã giới thiệu đến các bạn cái quá trình thay cái mặt lưng con Xiaomi Redmi Note 9 Pro bên mình nha các bạn. Đó, các bạn nào mà trong quá trình xài các bạn lỡ tay làm rơi vỡ, các bạn hãy liên hệ bên mình để bên mình tư vấn giá cho các bạn nha, cũng như là thời gian các bạn. Con này mình làm thời gian khoảng 30 phút các bạn. Rồi mình tạm biệt các bạn nha, hẹn các bạn ở những clip sau nha.